Yo, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Top Mobile Games với video thứ 2 trong series phân tích chuyên sâu cùng với huấn luyện viên Gasperini. Mọi người có thể thấy được rằng ở đây Gasperini của chúng ta đã thay đổi chiến thuật rồi. Chiến thuật ở một cái video lần trước mà mình làm về Kevin De Bruyne thì là 3-2-3-2. Tuy nhiên ở cái bản update vừa rồi, update data vừa rồi, chúng ta có Gasperini đã thay đổi chiến thuật, đó chính là 3-2-4-1. Và đây cũng là một cái chiến thuật hồi xưa mùa 2020 Gasperini cũng đã từng sử dụng, với hai vị trí AMF, hai vị trí LMF và RMF có thể đá CMF, hai vị trí DMF phía dưới có thể đá CMF và 3 CB. Tại sao chúng ta lại làm phân tích chuyên sâu về cái chiến thuật này? Đơn giản thôi, chiến thuật này của chúng ta có cái compactness, cái độ dày của các tuyến rất là cao. Chỉ số compactness về độ dày các tuyến rất cao, defensive line hơi cao một chút, cũng như cái support range phù hợp cho lối đá ban bật. Và bản thân cái chiến thuật này của Gasperini đó chính là possession game, kiểm soát bóng, build up là short pass, phối hợp ban bật nhỏ, phạm vi tấn công là wide, đá khá là rộng mặc dù là có hai vị trí AMF. Lối di chuyển của các cầu thủ thì là flexible. Phòng ngự thì là front line pressure rất hợp lý khi mà anh em muốn tạo ra một cái áp lực cực kỳ lớn cho đối phương. Containment area là center. Khi mà để center như thế này thì các cầu thủ của chúng ta sẽ ép đối phương phải đánh vào trung lộ, và khi đó thì chúng ta đã có mặt ở đấy để chặn bóng rồi. Thế nên là cái việc mà có cái compactness, cái độ dày của các tuyến tiền vệ cao là một cái điểm cực kỳ là hay của chiến thuật Gasperini bản update mới này. Pressing thì là aggressive, thì mình không cần phải nói quá nhiều về những cái này rồi. Ok, chúng ta đi sâu hơn một chút. Mình sẽ giải thích một chút về những cái support range, về defensive line và về compactness. Cả ba cái chỉ số này thì có từ 1 cho đến 10. Và nếu anh em nào chơi PS4 hoặc là Xbox thì sẽ hiểu rõ cái vấn đề này. Thì từ 1 cho đến 10, support range là cái khoảng cách cự ly mà các cầu thủ có thể phối hợp với nhau. Thì support range càng thấp, cự ly phối hợp càng nhỏ, phù hợp cho những lối đá ban bật nhỏ, bóng ngắn. Support range càng dài thì các cầu thủ di chuyển càng xa nhau hơn, phù hợp cho anh em đá phản công bóng dài. Tiếp theo đó chính là defensive line. Defensive line chính là cái độ di chuyển cao hay thấp của cái hàng hậu vệ của chúng ta ở dưới đây. Ví dụ mình có 3 CB là Maldini, Ginter và Sol Campbell. Khi mà chúng ta đang có bóng và đang tấn công thì ba cái ông này sẽ đá lên khá là cao, ví dụ đứng hẳn lên là gần giữa sân như thế này, hoặc là đứng đây. Ví dụ càng cao thì đứng càng lên cao gần giữa sân, càng thấp thì đá đứng càng gần với thủ môn. Thì đấy là cái defensive line của chúng ta. Và cuối cùng đó chính là compactness, là cái độ dày của các tuyến. Ví dụ như compactness càng thấp thì các cầu thủ đá càng xa nhau ra, và compactness càng cao thì các cầu thủ đá càng gần nhau hơn. Và đó là ba cái điểm chúng ta có thể lưu ý khi mà xem ba cái chỉ số này ở trên Best Hub 21 để anh em có thể tìm được cái chiến thuật phù hợp cho mình. Rồi, đi sâu hơn vào chiến thuật của Gasperini. Mình sẽ nói về cái cách sắp xếp các cầu thủ. Đầu tiên là vị trí thủ môn thì mình vẫn luôn tin dùng là Petr Cech ở trong khung gỗ. Ngoài ra anh em có thể sử dụng những cầu thủ có cái style là offensive goalkeeper cũng được. Bản thân Petr Cech thì mình tin tưởng bởi vì cái khả năng Petr Cech lao ra, mình hay tự kéo Petr Cech ra nên mình không quá lo lắng về cái đó. Nhưng mà anh em nào muốn chắc chắn hơn, muốn chủ động hơn thì hãy đá môn có offensive goalkeeper. Cộng với việc là có ba cái skill này thì rất là hợp lý này. Galopan và Galantro hỗ trợ cho anh em trong việc ném bóng phản công và chuyền dài, chuyền volley phản công nhanh. Tiếp theo là ba vị trí CB. Hiện tại mình đang xếp là Maldini, Ginter và Sol Campbell. Tại sao mình lại xếp Ginter ở giữa? Bản thân Ginter không có skill man marking là kèm người. Bởi vì khi chúng ta đá 3 CB như thế này, vị trí ở giữa, nếu anh em kèm người, cầu thủ sẽ chạy lên kèm đối phương, tiền đạo của đối phương. Và trong trường hợp ví dụ như là CB đang kéo lên như thế này thì cái khoảng trống đằng sau rất là nhiều. Nếu như mà đối phương đang đá chiến thuật là hai tiền đạo thì chỉ cần chúng ta kéo vào và bắt AMF thôi, hai tiền đạo xung quanh sẽ có rất nhiều khoảng trống để có thể phối hợp với nhau và vượt qua hai CB cuối cùng của chúng ta. Thế nên là mình chỉ xếp một CB bên này và một CB bên phải có man marking thôi. Còn ở giữa anh em nên xếp không có man marking để có thể chủ động điều khiển cầu thủ này bắt người, nó sẽ hợp lý hơn. Thì những cái ví dụ chúng ta sẽ có thể là sử dụng Ginter ở vị trí CB ở giữa, hoặc là Joe Gomez
hoặc là một vài các cầu thủ mình sẽ để dưới đây anh em có thể xem nhé. Hai bên cánh thì như nào chúng ta có thể là sử dụng những cái CB nào mà tốc độ nhanh nhẹn, tốc độ tốt, nhanh nhẹn, chuyền tốt và có khả năng đánh đầu để chống bóng dài nhá. Đây thì mình luôn tin tưởng Maldini và Sol Campbell rồi. Ngoài ra thì chúng ta có thể chọn như là Van Dijk, Varane, Milenkovic và rất nhiều các cái CB khác nữa. Tiếp theo chúng ta đi lên hai vị trí là DMF. Mình xếp DMF để tạo ra cái độ dày hơn nữa nếu như mà đối phương đang muốn đá cái cách là tấn công trực diện. Thì hai DMF này mình để một là Rijkaard, vị trí style của chúng ta là Orchestrator. Anh em có thể xếp một Orchestrator ở dưới này cũng được, nhưng mà mình luôn tin tưởng Rijkaard rồi. Và bên trái của chúng ta sẽ là một Destroyer là Patrick Vieira, thì là luôn luôn tạo ra một cái áp lực cực lớn để ép vào tiền đạo đối phương, không cho đối phương có cái khoảng trống để có thể di chuyển. Thì anh em có thể lựa chọn một Orchestrator, một Destroyer, hoặc là một Anchorman và một Orchestrator. Cái vị trí Orchestrator nhạc trưởng có cái vai trò là điều tiết bóng ở dưới để anh em có thể đẩy sang cánh hoặc đẩy lên phía trên hoặc là truyền dài lên cho tiền đạo chạy chỗ. Thì đấy là cách mà chúng ta có thể phát động tấn công ngay từ vị trí của Orchestrator là vị trí của DMF này. Bản thân DMF này cũng có thể cover được các vị trí khi mà ví dụ trong trường hợp CB đá hơi lệch sang bên này một chút. Sau cái một đá hơi lệch bên này thì là bản thân Rijkaard có thể lùi xuống để hỗ trợ phòng ngự, che lấp khoảng trống. Đấy cũng là một điểm khá là thú vị. Tiếp theo ở hai vị trí hai cánh thì mình đang xếp là CMF chứ mình không xếp LMF và RMF. Tại sao như thế này? Bởi vì bản thân cái chiến thuật này cái độ dày cái compactness nó quá cao rồi. Anh em mà để xếp như thế này ấy, các tiền đạo cánh đối phương không có cơ hội để có thể đánh sâu hơn. Ví dụ như là ngoại trừ cái việc là nếu như họ đá bóng dài ra, ví dụ họ hất bóng dài lên thì bản thân cái CMF của chúng ta phải lùi xuống. Thế nhưng mà trong trường hợp này, khi mà anh em tí nữa mình sẽ có một cái video về đội hình thì anh em có thể thấy được rằng là các cái vị trí của cánh rất là gặp khó khăn. Các vị trí LWF hay LWF của cánh của đối phương gặp khó khăn rất nhiều khi phải đối mặt với hai CMF của chúng ta. Thì hai công này có thể là vừa dâng cao lại còn vừa có thể lùi sâu hỗ trợ. Đây là một điểm rất hay của chiến thuật Gasperini. Tiếp theo là vị trí 2 AMF. Hiện tại mình đang để cả hai vị trí này là style hole player. Với Van der Beek hôm trước chúng ta đã vừa làm review rồi. Và Johan Cruyff đây đều là style hole player, lao lên từ tuyến 2. Tuy nhiên chúng ta có thể xếp một tiền đạo ví dụ như là Mbappe là một goal poacher ở vị trí AMF. Ví dụ chúng ta sẽ có như thế này đây. Anh em có thể xếp như thế này. Thì bản thân những cái goal poacher này cũng có cái khả năng là băng lên chạy chỗ, băng lên từ tuyến 2 chạy chỗ và dứt điểm. Những cái cầu thủ tiền đạo này đều có cái offensive awareness là cái độ nhận thức tấn công rất là cao rồi. Thành ra cái việc mà lao lên chạy chỗ phải nói là bá đạo. Và cuối cùng tiền đạo của chúng ta sẽ là, hiện tại mình đang để Patrick Kluivert. Tại sao? Bởi vì Patrick Kluivert đang đá style là target man. Target man này đá lùi sâu hỗ trợ, làm tường, cầm bóng, chuyền trọt. Cộng thêm cái việc là hiện tại Patrick Kluivert đang sở hữu cái skill là one touch pass. Anh có thể đây. One touch pass là chuyền một chạm có thể phối hợp 1-2 dễ dàng cùng với hai AMF để anh em có những cái pha ban bật nhỏ, cũng như là tạo cơ hội cho hai AMF dâng lên và tìm kiếm cơ hội. Thì đấy là cách mình sắp xếp. Ngoài ra anh em có thể chơi một goal post, nhưng nếu goal poster đó có skill one touch pass thì đó sẽ là một con bài cực kỳ hữu hiệu cho anh em. Rồi, ngoài ra những cái ví dụ khác mình sẽ để phía dưới cho anh em tham khảo nhé. Vị trí dự bị thì chắc chắn là sẽ có một GK rồi, một thủ môn. Mình sẽ xếp 2 CB, trong trường này mình đang để hơi thừa một chút nhưng mà có thể xếp 2 CB, một vài tiền đạo, 2 tiền đạo để anh em có thể thay đổi lối chơi, cũng như là hai vị trí cánh LMF và RMF để anh em có thể thay đổi các cánh đấy, vì cánh đấy lên xuống khá là nhiều, thành ra là tốn khá là nhiều thể lực. Đấy là cách mà chúng ta sắp xếp trong chiến thuật của Gasperini. Bây giờ chúng ta sẽ vào ngay trận đấu để anh em thấy được những cái điểm ưu và nhược của chiến thuật Gasperini nhé. Ok, chúng ta đã tìm trận đấu rồi. Phong độ, McTominay đang bị thọt phong độ. Mình sẽ để vị trí này cho một CMF hoặc một LMF nào đó. Ok, không sao. Thường thì mình hay để vị trí 2 CMF này là những cái cầu thủ có style box to box. Tuy nhiên chúng ta cũng có thể để Ronaldinho được. Ronaldinho đá cánh này khá là ok. Đối thủ của chúng ta đang đá chiến thuật là 4-3-3, có vẻ như là chiến thuật của Klopp. Rồi, vậy thì anh em sẽ xem là cái chiến thuật này của Gasperini có thể khắc chế được chiến thuật của Klopp không nhá. 4-3-3. Chúng ta luôn luôn gặp rắc rối khi mà đá 3CB bởi vì chúng ta nghĩ rằng là hai cánh sẽ bị thọt. Tuy nhiên
trong cái chiến thuật này thì sao, anh em sẽ cùng với mình đón xem nhá. Bản thân hai vị trí CMF khi chúng ta xếp hai vị trí cánh là 2 CMF thì nó đã khá là dày rồi. Ok. Lý thuyết là như thế, thực tế sẽ như thế nào đây? Và trận đấu chúng ta sẽ biết ngay này. Ok, bắt đầu. Vị trí mình thích nhất trong cái chiến thuật này đó chính là 2 AMF. Nếu như chúng ta xếp là hai cầu thủ có style là hole player thì bản thân hai cầu thủ này có khả năng lao lên rất là nhanh. Nếu là một goal poacher thì còn nhanh hơn. Ví dụ trong đây là một pha bóng của Van de Beek này, để anh em thấy nhá. Dứt điểm hơi cùi một tí xíu, nhưng mà đấy là một cái pha bóng mà Van de Beek lao lên từ ngay vị trí trung lộ. Nếu là một goal poacher thì đấy cũng là một pha bóng khá là nguy hiểm. Vì bản thân goal poacher cũng rất thích ham lên những cái pha như thế, bằng đơn cử như là Mbappe. Chúng ta đẩy từ cánh vào giữa hoặc ngược lại. Đấy là cách chúng ta tấn công trong sơ đồ này. Cái việc phòng ngự ở cánh nó không còn quá khó khăn trong chiến thuật của Gasperini nữa rồi, anh em có thể thấy đây. Messi không có nhiều cơ hội khi phải đối mặt với Maldini, áp sát rất nhanh. Đây rồi, nếu có cánh chúng ta có thể đẩy sang cánh được. Thì bạn đá khá dày ở giữa. Với vị trí của Rijkaard thì luôn luôn là một cầu thủ chờ sẵn những cái pha bóng của đối phương chuẩn bị chuyền để chặn bóng. Đây rồi, một pha bóng rất nhanh của Van de Beek, dứt điểm. Rồi, khá là đơn giản. Khi mà chúng ta có Patrick Kluivert che chắn làm tường chuyền trọt để cho Van de Beek lao lên và dứt điểm. Đây cũng là một cái đặc điểm rất hay của Van de Beek mà chúng ta đã làm được review rồi. Anh ấy lao lên rất nhanh mặc dù tốc độ không quá cao. Anh em thấy là cái vị trí tiền vệ đứng ngang nhau thế nhưng mà rất là dày, cảm thấy là rất là đông luôn. Đối phương cũng không có nhiều cơ hội để có thể triển khai bóng nếu như quá vội vàng như thế này. Đấy, bóng rất ít khi có thể vượt qua được tuyến giữa của chúng ta. Nếu như team bạn đá không chắc chắn, đây rồi, sâu cam 1 chạm bóng rất hay. Là Beckham đẩy phát là sẽ có Van Beek đá cánh này. Van Beek bình tĩnh thôi. Rồi, pha chuyền bóng vào cho Kluivert. Kluivert ngắm bắn đi, bắn. Rồi. Khá là được đấy, nhưng mà rất tiếc là ngắm kiểu gì lại ra ngoài. Cái mùa năm nay thì đương nhiên là cái việc sút của chúng ta gặp khó khăn hơn rất là nhiều. Bản thân các cầu thủ nếu như không chỉnh lại cái hướng sút thì chắc chắn là chúng ta sẽ không thể nào mà sút vào được. Sút đã trở nên khó hơn rất nhiều rồi. Arnold chuyển cho Ronaldo, không được. Đó. Ngay kể cả team bạn có cố gắng truyền vào trong đi nữa thì số đông các tiền vệ đã về kịp và hỗ trợ phòng ngự rồi. Một bóng nguy hiểm, đây là một pha bóng nguy hiểm, chúng ta có thể dễ dàng bị thủng lưới. Davies thoát xuống rất nhanh, nhưng không được. Anh em có thể thấy là Ginter trong trường hợp này không theo kèm Mbappe và luôn luôn đứng ở đó để cover. Đấy là một cái điểm lợi khi chúng ta không sử dụng man marking cho CB đứng ở giữa. Ronaldinho chỉ bóng rất hay. Kluivert chuyển được không? Vẫn còn. Kluivert dứt điểm đi. Khá chậm, tốc độ không quá cao, được cái tỉ đè nhưng mà Kluivert cũng không thể vượt qua được. Rồi, kết thúc hiệp 1. Chúng ta sẽ đến ngay với hiệp 2. Anh em thấy là cái tỷ lệ kiểm soát bóng của mình cũng khá là cao. Bản thân team bạn nếu như vội vàng trong những cái pha bóng chuyền bóng từ sân nhà lên trên sẽ bị chặn ngay bởi những cái tiền vệ đã đứng sẵn của mình rồi, đứng sẵn ngay vị trí đấy. Đơn cử như là Orchestrator Frank Rijkaard hoặc là CMF Beckham. Ronaldo, pha bóng rất hay, không qua được, auto sliding. Đây rồi, để bóng từ từ. Đây sẽ là một pha bứt tốc của Johan Cruyff. Nếu như đây là Mbappe, nếu như đây là Mbappe thì khả năng cao Mbappe đã ghi bàn rồi. Riêng Johan Cruyff thì tốc độ không thể nào mà bằng Mbappe được. Nếu chúng ta so vào hiện tại. Rồi, đẩy lên trên nào. Cái support range thấp cũng là giúp cho anh em đá ban bật kiểm soát bóng ngắn tốt hơn, bởi vì các cầu thủ di chuyển gần nhau hơn. Bản thân Kluivert có thể lùi xuống hỗ trợ để anh em chuyền bóng, tạo khoảng trống cho Van de Beek lao lên và chạy chỗ. Đấy là cái điểm đặc biệt trong style target man của chúng ta, lùi sâu hỗ trợ chuyền bóng tỉ đè. Inter và chiếc Vieira dễ dàng để sang cánh, một đường trong khe. Ok, và chiếc Kluivert dứt điểm rất tinh tế, cực kỳ là tinh tế. Nếu như anh em nào đang phân vân là không biết dùng các cầu thủ như là Kluivert, target man hoặc là bản thân Kluivert thì hãy xem video này nhá. Mình đá cũng đơn giản thôi, nhìn thấy Kluivert chạy thì mình chuyền,
Ok. Skill này, ui dồi ôi, tưởng là qua được. Vị trí cánh hầu như là không có nhiều đất để di chuyển. Anh em thấy đâu, mình chủ động bắt Mbappe chứ không phải là chờ máy nó bắt Mbappe cho mình. Đấy là cái lợi khi không có man marking. Hãy nhớ là chỉ trong chiến thuật này anh em mới dùng không man marking ở giữa đây nhá. Đấy rồi, không được, khá là nhanh. Làm gì? Ok. Làm gì? Thì bạn đang khá là bế tắc trong những cái pha tìm vào trong khung thành của mình. Cái số đông tiền vệ như thế này thì khó là đương nhiên rồi. Đấy là một cái điểm cực kỳ khó chịu trong chiến thuật của Gasperini. Levert rất tỉnh táo và chỉ việc đặt cái bóng rất nhanh. Đường truyền ra trong Johan Cruyff không được. Sử dụng cái cách phòng ngự là frontline pressure cũng là một cái điểm gây khó chịu cho đối phương khi luôn luôn bị áp sát bởi ít nhất là 2 tiền vệ phòng ngự của mình phía dưới. Ok, Beckham dây bóng tốt rồi. Chuyển xuống đi. Thì bạn khỏe hơn rồi. Team bạn là toàn xi măng thôi mà cũng khỏe ra phết đấy, không đùa đâu. Rồi, chuyển xuống là Ronaldo này. Cambo lại sao lại đi trượt ba tanh như thế. Rồi đuổi xuống này. Chuyến này. Rồi. Peter Cech vẫn tỉnh táo, không mắc sai lầm. Ok. Đã đẩy dần dần từ cánh thôi. Không cần phải cánh lên quá cao. Anh em chỉ cần 3 vị trí tiền đạo phía trên đá được rồi. Đây rồi. Trời ơi, team bạn buông rồi, chu trình buông rồi. Vẫn còn, đây rồi, mình xin. Này thì rồi ok. Và đó là video về cách mà chúng ta có thể sử dụng Gasperini trong trận đấu như thế này. Anh em thấy được rằng là khi mà các vị trí tiền vệ đứng theo hàng ngang như thế thì cái độ dày nó tăng lên rất cao, cũng như là gây áp lực không hề nhỏ cho đối phương về mặt tâm lý. Và đây chính là một cái điểm lợi trong chiến thuật của Gasperini. Hãy thử sử dụng Gasperini và cho mình ý kiến nhé. Ok, đừng quên like, subscribe và tiếp tục tham gia games. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Peace.